Xin chào các bạn, sau cái video clip hướng dẫn các bạn làm bánh bông lan cupcake sữa đặc với phương pháp hồ hóa bột thăng miên, thì hôm nay mình sẽ làm một cái công thức 6 trứng ổ tròn. Đây là công thức bánh mà cho ra thành phẩm rất là xốp mịn mà Phương rất là ưng ý, và mình rất là thường xuyên dùng cái cốt bánh này cho bánh kem sinh nhật, hoặc là mình cũng có thể ăn không cũng rất là ngon mà không có bị khô hay là mắc nghẹn. Tuy nhiên bánh này có hàm lượng chất lỏng và chất béo rất là cao, đòi hỏi kỹ thuật đánh trứng của bạn phải rất là chuẩn. Một yêu cầu nữa là mình phải hiểu tính cách lò nướng của nhà mình thì các bạn sẽ thành công. Các bạn nào lần đầu tiên đến kênh của Phương thì đây là kênh ẩm thực Hàn Quốc. Song song vào đó là hàng tuần Phương vẫn cho ra một video clip về các món bánh ngọt. Chi tiết về phân lượng và bảng nguyên liệu mời các bạn ghé vào thăm trang web, Phương sẽ để đường link bên dưới. Cho nên Phương bỏ qua phần giới thiệu nguyên liệu mà mình bắt tay vào làm luôn. Trước tiên mình sẽ có những cái bước chuẩn bị. Phương sẽ cần 200ml nước sôi. Nhiệt nướng bánh mình sẽ cần 130 độ C. Do là lò của mình tụt nhiệt rất là nhanh khi mà mình mở cửa lò, cho nên khi làm nóng các bạn phải tính trừ hao cao hơn 10-20 độ C. Cho nên là Phương sẽ chỉnh 150. Công đoạn làm nóng mình sẽ cho vào đây một cái khay hay là một cái mâm. Đối với lò nhỏ dưới 50 lít các bạn để tầng thấp nhất. Đối với lò to, ở đây là lò của mình 85 lít, mình sẽ để tầng thứ hai dưới đếm lên. Hôm nay đối với công thức 6 trứng thì mình sẽ sử dụng khuôn có đường kính là 20 cm. Nếu các bạn dùng liều lượng ít trứng hơn 5 trứng hoặc là 4 trứng thì cái thể tích khuôn phải khác. Trong trang web nhà Phương thì mình có ghi rõ hơn các thông tin đó, các bạn có thể tham khảo. Thường thì bánh bông lan các bạn không có cần phải lót khuôn, mình có thể thoa tí xíu dầu và rắc vào một chút xíu bột khô. Vì lý do vệ sinh cho nó tiện thì mình thích dùng giấy nướng bánh để lót hơn. Đây là một dạng giấy là Teflon. Loại giấy này mình có thể dùng được nhiều lần, mình chỉ cần sau khi sử dụng mang rửa và lau khô. 6 quả trứng size M, mỗi quả trứng tầm 55 đến 60 gram tính luôn cả vỏ. Để dễ tách trứng hơn thì các bạn lấy trong tủ lạnh trong lúc mà nó còn lạnh thì mình tách sẽ dễ hơn và lòng đỏ sẽ không có dễ bị bể. Nhưng mà trứng lạnh thì sẽ cần thời gian đánh bông lâu hơn là trứng nhiệt độ phòng, cho nên là Phương thường là tách trứng xong mà mình để cho nó trở về nhiệt độ phòng khoảng chừng 10 phút. Nếu mà quả trứng nào mà nó bị vỡ, cái tay của bạn dính lòng đỏ trứng thì mình phải đi rửa tay và lau thật là khô. Vì một khi tay của mình đã dính lòng đỏ trứng và mình tách tiếp những trứng còn lại, lòng trắng có lẫn chút xíu lòng đỏ sẽ không có đánh bông được. Tiếp theo mình cần 108 gram bột làm bánh bông lan cake flour, bột số 8, có độ đạm protein thấp. Nếu bạn muốn làm cốt bánh sô-cô-la thì mình có thể cho vào 15 gram bột cacao, nhưng mà mình phải trừ lại lượng bột trong công thức nha. Bột cacao thì rất là bị vón cục, mình phải rây thật là mịn. Bột thường văng ra ngoài hoặc là dính lại trong cái đồ rây, cho nên lúc cân bột thì mình cũng có thể tăng lên 2 đến 3 gram trừ hao cái lượng bột bị thất thoát. Phương pháp thăng miên là phương pháp hồ hóa bột bằng cách mình sẽ cho dầu nóng vào bột khuấy trùng. 82 gram dầu ăn, mình sẽ cần nhiệt độ 75 đến 80 độ C. Khi mà các bạn bắt lên bếp là tầm khoảng 1 phút rưỡi. Còn nếu làm nóng dầu trong lò vi sóng là tầm 1 phút 800W. Các bạn lưu ý mình không có nấu dầu nóng cho nó sôi ngùn ngụt. Phương đổ ngay cái phần dầu nóng này vào cái bột mì. Mình khuấy nhanh tay và bột cũng sẽ hòa tan trong dầu rất là nhanh. Nhiệt độ dầu chuẩn thì bột của mình sẽ không có bị ốc trâu mà sẽ có một cái độ sệt rất là mượt. Cho tiếp vào đây là 60 gram sữa tươi nhiệt độ phòng. Sữa này là sữa nguội, không phải là sữa lạnh. Mình cũng khuấy đều và đến khi nào các bạn thấy không còn chất lỏng sữa thì mình ngưng ngay. Không thôi là mình sẽ tạo sợi gluten và bánh sẽ bị chai. Hỗn hợp bột chỉ cần đồng nhất như vậy là được. Bây giờ mình sẽ cho từng cái lòng đỏ này vào đây. Mình dùng lòng phới để mình trộn, nhưng mà mình không có khuấy vòng vòng mà mình phải có cái động tác là mình dầm hoặc là dọng xuống. Khi không còn thấy cái chất lỏng lòng đỏ nữa thì mình tiếp tục cho cái lòng đỏ tiếp theo. Động tác mình làm cũng phải nhanh, tại vì hỗn hợp này không nên để bị quá nguội. Trong công đoạn này tốt nhất là các bạn dùng cái bảng bẹt silicon để mình trộn.
Các bạn thử đi, nếu các bạn dùng cái lồng phới hoặc là dùng bảng bẹt silicon để trộn bột như vậy á, thì cái bánh ra có cái kết cấu hoàn toàn khác nhau. Thời gian cho 6 cái lòng đỏ trứng vào đây trộn thì khoảng chừng tầm 1 phút à. Mình cứ liên tục cho lòng đỏ trứng vào, các bạn không có cần phải trộn quá kỹ trong mỗi cái công đoạn cho trứng. Lòng đỏ trứng vừa hòa quyện thì mình có thể cho cái phần trứng tiếp theo vào. Bản chất của cái phương pháp Tangmian hồ hóa bột thì giúp cho bánh đã khử được cái mùi hôi của bột và trứng. Mình không cần cho thêm cái hương vị gì, nhưng mà nếu muốn các bạn có thể cho vào hương vani, hoặc ở đây Phương cho vào vỏ cam bào. Còn đây là Phương chia sẻ thêm cái hình ảnh mình làm cục bánh sô-cô-la. Công đoạn đánh lông trắng trứng là công đoạn quyết định độ thành công của bánh. Rất là quan trọng, Phương sẽ giải thích chi tiết. Cho vào từ đầu là 1,5 gram muối, ở đây là tầm 1/3 muỗng cà phê. Mình đánh bông trong vòng 15 giây, tốc độ trung bình. Máy của Phương có 5 số, mình để số 3. 1,5 gram cream of tartar, ở đây là tầm 1/2 muỗng cà phê. Phương có cái cân tiểu ly và mình cũng khuyên các bạn trong khi làm bánh mình cũng cần có cái cân để đo chính xác. Mình có thể thay thế cream of tartar bằng 1 muỗng cà phê nước cốt chanh. Vâng, tốc độ số 3, Phương đánh tiếp 15 giây. Những bọt khí to ban đầu đã đổi thành những cái bọt khí nhỏ hơn, giống như là bọt xà bông. Tiếp theo Phương sẽ cho 120 gram đường. Khi cho đường thì mình sẽ bật xuống một tốc độ thấp hơn để đường nó có thời gian để nó hòa tan. Lượng đường này mình rắc vào và cho từ từ trong vòng 30 giây. Vậy là tổng thời gian đánh trứng tính từ lúc mình cho muối đến bây giờ là được 1 phút. Phương tăng trở lại số 3 và đánh trong vòng 1 phút. Lý do Phương không chọn bật số 5 để đánh trứng là vì mình không muốn thổi quá nhiều những cái bọt khí to vào trong bánh. Bánh có bọt khí càng to thì những cái lỗ khí này sẽ vỡ và làm cho bánh dễ bị xẹp, không có kết cấu vững. Cream of tartar hoặc là nước cốt chanh đều là chất axit để giúp cho lòng trắng trứng được ổn định. Có một lần Phương đánh trứng mà mình quên bỏ chất axit vào, thế là mình cứ đánh hoài mà nó rất là lâu để nó bong lên. Phương đưa ra cái thời gian đánh trứng này chỉ có tính chất tham khảo, tại vì nhiệt độ trứng mỗi bạn sẽ khác nhau, chức năng và công suất máy của mỗi bạn cũng khác nhau, cái tần số các bạn cầm cái máy xoay vòng vòng cũng khác nhau, cho nên là chủ yếu mình phải tập nhìn cái độ đạt của trứng. Trứng khi mà đạt thì có một cái độ dẻo, bóng, mượt, và khi các bạn kéo cái que lên thì nó sẽ có một cái chóp mềm và nó ngoặt xuống như vậy. Phần trứng trên cái cây que nó có một cái độ rung rinh nhẹ. Mình sẽ trộn 1/3 lượng lòng trắng trứng vào trong cái thố lòng đỏ trước. Hỗn hợp lòng đỏ của mình thì rất là sệt, cho nên cái bước này chủ yếu là mình sẽ làm loãng ra. Thì các bạn có thể dùng lòng phới và mình khuấy. Mình có thể khuấy thoải mái thôi, nhưng mà mình cũng phải rất là nhẹ nhàng. Bước đầu thì hỗn hợp này nó hơi sệt và hơi khó khăn chút xíu. Sau chừng 20 giây, Phương cho tiếp 1/3 lượng lòng trắng tiếp theo. Công đoạn tiếp theo thì mình không có dùng lòng phới nữa, mà mình phải dùng cái bảng bẹt silicon nha. Tay bên phải mình dùng cái cây hất bột, mình múc từ dưới hất lên. Còn tay bên trái thì mình cầm cái thố và đi ngược chiều lại. Lòng trắng trứng đánh chuẩn thì sẽ hòa quyện rất là tốt. Còn nếu mà lòng trắng bị quá lố, quá cứng thì sẽ có hiện tượng là nó vón cục, lòn hòn, và mình phải dùng cái cây mình dầm nó ra, là cái đó bạn đánh trứng đã quá cao, quá lâu. Công đoạn này nếu các bạn thấy có những cái bọt khí nổi lớp bốp thì khả năng là lòng trắng trứng còn quá lỏng, bánh đã xẹp và bị chai từ cái công đoạn trộn bột. Tiếp theo mình sẽ đổ ngược cái phần bột này trở vào cái âu lòng trắng trứng. Tiếp tục dùng cái kỹ thuật trộn bột như hồi nãy Phương hướng dẫn. Để bánh thành công thì các bạn nên là giữ nguyên tất cả những cái nguyên liệu. Hôm nay
Các bạn đừng có gia giảm bất cứ cái gì hết. Vì tất cả các nguyên liệu, chất lỏng, chất béo hoặc là đường đều đã tính dựa trên cái phần trăm cái trọng lượng trứng. Bánh bông lan thì cũng có rất là nhiều dạng khác nhau, có nhiều kết cấu khác nhau. Phương đã có rất là nhiều công thức khác nhau. Nhiều bạn làm không thành công thì nhắn với Phương hỏi tại sao như vậy thế kia. Nhưng mà cuối cùng hỏi ra một hồi thì mới lòi ra là các bạn tự ý thay đổi các thành phần nguyên liệu trong công thức. Lượng đường trong công thức này các bạn không thích ngọt có thể giảm bớt 10 gram, nhưng mà ngoài ra thì không nên thay đổi cái gì hết, tại vì đường không những là tạo ngọt mà còn có chức năng là giữ ẩm. Bánh sẽ rất là dễ bị khô, ảnh hưởng đến thành phẩm, bánh cũng dễ bị nứt hơn. Lượng bột này sẽ đổ đầy tầm 3/4 khuôn. Mình phải dùng cái lượng bột và cái khuôn nó tương xứng với nhau, chứ không phải là các bạn không có khuôn to các bạn dùng khuôn nhỏ, hoặc là ngược lại. Dọng cái khuôn bánh xuống bàn khoảng 2 đến 3 cái để cái bọt khí to nó vỡ bớt. Lò đã được làm nóng sẵn. Cái ấm nước sôi của mình nấu nãy giờ thì nhiệt của nó chắc là hạ xuống được tầm 70 độ C. Mình không có đổ nước sôi ùn ụt vào đây. Mình sẽ nướng tổng thời gian là 1 tiếng 10 phút, nhiệt độ 130 độ C. Đây là nhiệt độ mà chuẩn đối với lò nhà Phương. Lò nhà bạn thì các bạn có thể phải linh hoạt dao động. Bánh nở chậm, từ từ thì lại là dấu hiệu tốt hơn là nếu bánh bạn nở quá nhanh. Sau 45-50 phút thì mình thấy bánh đã đạt được cái độ nở cao nhất. Sau đó thì bánh sẽ vàng mặt. Thường thì Phương sẽ chỉnh 5 phút cuối, tăng lên 10 độ C, tức là 140 độ C, cho mặt bánh ổn định và cứng cáp hơn. Bánh nướng xong thời gian, Phương hí cửa lò và để bánh trong lò thêm 5 phút thì mình mới lấy ra ngoài. Khi nhiệt nướng giảm, mặt bánh bắt đầu xẹp trở lại và có bề mặt bằng phẳng hơn chứ không có phồng tròn như hồi nãy, là hoàn toàn bình thường. Khuôn bánh xuống để hơi ẩm thoát ra nhanh hơn. Lấy bánh ra khỏi khuôn. Có thể là trong những lần làm đầu tiên, nếu bánh của bạn có hiện tượng hơi bị thắt eo hoặc là lõm đáy, thì lần sau các bạn tăng thêm thời gian nướng. Và lưu ý kỹ lại cái phần đánh lòng trắng trứng sao cho chuẩn. Nhưng mà thường thì bánh vẫn rất là xốp và ngon. Sau khi bánh nguội thì nó sẽ giảm đi chiều cao chút xíu. Có thể là thành bánh hơi nhăn, không có căng phồng như lúc mình mới lấy ra. Nhưng mà cũng không sao, như vậy là thành công rồi các bạn. Đây là bánh của Phương sau khi nguội. Như Phương đã nói từ đầu, đây là dòng bánh có độ ẩm và chất béo rất là cao. Cho nên là để bánh thẳng thóm thì mình cần luyện tập rất là nhiều. Thế nào cũng có bạn thắc mắc là công thức này mình có nướng khô được không? Cũng được, nhưng mà phương pháp nướng khô thì bánh dễ có những cái vết rạn nứt hơn. Tuy nhiên nó không có ảnh hưởng đến kết cấu của bánh. Bánh vẫn nở rất là tốt. Nhiệt nướng khô sẽ cao hơn nhiệt nướng cách thủy là 10 độ C và thời gian nướng sẽ ngắn lại 10 phút. Cùng công thức bánh này, Phương nướng bằng phương pháp cách thủy, tức là cho cái khuôn bánh vào một cái khay nước ngập khoảng chừng 1,5 cm. Phương pháp nướng cách thủy thì bánh sẽ không có bị rạn nứt. Bánh có độ nở cao không có bằng phương pháp nướng khô. Nhưng mà bánh mềm xốp hơn, bánh mềm tan trong miệng. Cả ba cách nướng Phương thấy đều ngon, còn các bạn chọn cách nướng nào thì cái đó phụ thuộc vào cái khẩu vị gia đình của bạn. Kem bơ Phương đã có video clip hướng dẫn rồi. Đây là kem sữa tươi, mình sẽ kết hợp cùng với gelatin để kem được đứng hơn khi mình trang trí. Phương chúc các bạn cũng thành công và hẹn gặp lại các bạn trong video clip tuần sau. 엄마 케이크